Có bao giờ bạn thấy lạ không? Khi gặp ai đó, cậu hỏi đầu tiên bật ra không phải là dạo này tim bạn ổn không? Hay dạo này ngủ ngon không? Mà luôn là dạo này bận không? Và câu trả lời an toàn nhất, tấm khiên chắn hoàn hảo nhất để xã hội gật đầu chấp nhận luôn luôn là bận lắm. Rồi mình nhận ra, cái cảm giác tội lỗi khi ngồi yên uống một tách trà ấy không tự nhiên sinh ra. Cả thành phố này đang đeo chung một chiếc mặt nạ mang tên bận rộn. Bước ra đường, tiếng còi xe, tiếng giày gõ xuống mặt đường, ai cũng lao đi như tên bắn về phía một cái đích vô hình. Lịch chồng lịch, tiếng ping tin nhắn này chưa dứt đã bị đè lên bởi tiếng ping email kia, nghe như tiếng gõ kiến gõ vào màng nhĩ. Quán cà phê đầu đường treo cái bảng đen phấn trắng to đùng: Work hard, play hard. Mạng xã hội thì tung hô những biểu đồ năng suất, những tấm ảnh check-in phòng gym lúc 5 giờ sáng khi sương chưa tan, hay văn phòng sáng đèn lúc nửa đêm. Bận rộn đã trở thành một thứ trang sức lấp lánh, một tấm thẻ VIP để bước vào câu lạc bộ của những người có giá trị. Nếu bạn không bận, người ta nhìn bạn bằng ánh mắt ái ngại, như thể bạn đang lười biếng, hoặc tệ hơn là một kẻ đứng bên lề cuộc đua. Nhưng có phải bận rộn, đầu tắt mặt tối thực sự là dấu hiệu của sự thành công? Hay chúng ta đang nhầm lẫn giữa chuyển động và tiến lên, giữa hai thứ hoàn toàn khác nhau? Chúng ta đang sống trong một thời đại kỳ lạ, nơi mà sự rảnh rỗi bị đánh đồng với sự thiếu khôn ngoan. Đi gặp người lạ, câu hỏi đầu tiên hay là dạo này bận không? Câu hỏi vô thức mà phát lộ một niềm tin. Bận tức là đáng ghi nhận, rảnh tức là có vấn đề. Mình cũng từng trả lời theo kịch bản: bận lắm. Câu đó như một mật khẩu, nói xong hai bên dễ thở hơn. Chúng ta được công nhận là đang sống đúng. Lạ thật, một câu thôi mà tựa như đánh dấu lãnh thổ. Hôm qua anh ngồi quán, nghe bàn bên cạnh nói chuyện. Một người kể: tuần này tôi bận điên lên, 5 meeting mỗi ngày. Người kia đáp ngay: tôi còn hơn, 7 meeting, 3 deadline. Nghe cứ như họ đang thi đua xem ai khổ hơn vậy. Em lạ gì? Ở ngân hàng cũng y chang. Ai về sớm là bị nhìn như người ngoài hành tinh. Có hôm em xong việc rồi mà chẳng dám về, phải ngồi giả vờ gõ phím để hòa nhập. Sự tôn sùng bận rộn này không phải ngẫu nhiên. Nó đến từ nỗi sợ. Sợ bị bỏ lại, sợ bị gọi là lười, sợ bị gắn mác thiếu tham vọng, sợ một ngày nọ người khác hỏi bạn làm gì và mình không có bảng thành tích để trải ra bàn. Nỗi sợ đó dù mình chạy nhanh hơn, vẽ lệch dày hơn, lấp đầy mọi khe trống bằng thao tác, đôi khi chỉ để không phải đối diện với một sự yên ắng khó gọi tên. Chúng ta đã biến bận rộn thành một thứ trang sức. Trong công việc có hai loại bận. Bận thật là bận có ý nghĩa, chạm vào việc cần làm. Bận giả là bận cho có, bận do sợ cảm giác rảnh. Mình đã từng dành cả buổi để sắp xếp lại hệ thống ghi chú, chỉ vì không muốn viết một đoạn khó, rất bận, nhưng không tiến lên. Bận thật làm cơ thể mệt kiểu dễ hiểu, bận giả làm đầu mỏi kiểu mơ hồ. Một ngày bận thật có dấu vết rõ ràng, một trang hoàn thành, một cuộc gọi kết thúc vấn đề, một sai lầm học được. Bận giả để lại cặn mỏi, như uống nhiều cà phê quá, tim đập, tay run, nhưng chẳng nhớ đã nói điều gì.
Nhiều hôm họp xong 3 tiếng đồng hồ, bước xe khỏi phòng họp mà đầu em ong ong. Nhìn lại sổ tay thì chẳng chốt được vấn đề gì cả. Chỉ thấy mệt phờ râu chê. Đó là bận giả điển hình đấy. Mệt mà không thấy kết quả. Giống như mình đang chạy trên máy chạy bộ, mồ hôi đầm đìa mà vẫn đứng yên một chỗ. Đằng sau bận rộn giả thường là sợ. Sợ bị thấy mình không đủ. Sợ bị lộ ra khoảng trống trong ngày. Khoảng trống ấy như một chiếc gương. Soi vào, mình không có thước đo, không có thang điểm, chỉ có một gương mặt hỏi nhẹ. Thật sự muốn gì? Câu hỏi đó khó, nên mình đổ thêm việc để khỏi phải trả lời. Cơ thể là một chiếc la bàn. Không phải lúc nào cũng chỉ bắc, nhưng chỉ hướng được. Nhưng chúng ta thường lờ đi. Cơ thể vẫn báo tin. Cơn đau gáy gửi email khẩn. Đầu nặng như đội mưa. Bụng cuộn lên khi nhận lịch mới. Nhưng hộp thư cảm nhận hay bị đẩy vào spam. Mình biết vì từng bỏ qua. Đợt đó, sáng nào cũng uống thuốc đau đầu như uống vitamin. Đến khi một chiều đứng dậy, mắt tối sầm, mình mới chịu dừng lại. Không phải vì mình giỏi lắng nghe, mà vì cơ thể lên tiếng to hơn. Bây giờ, mình đặt vài mốc nhỏ trong ngày để nghe. Vai đang co lại không? Hàm có đang siết không? Mắt có đang khô không? Nghe xong, mình chỉnh nhẹ, ngả lưng vào ghế, mở tay ra, thả lỏng trán. 3 nhịp thở sâu. Chưa giải quyết xong deadline, nhưng giải phóng được kẹt trong người. Lắng nghe cơ thể không làm bạn chậm lại, nó giúp bạn đi xa hơn. Một chiếc xe không bao giờ bảo dưỡng sẽ hỏng giữa đường. Một cơ thể không bao giờ được lắng nghe sẽ gục ngã trước vạch đích. Văn hóa bận rộn sẽ không biến mất ngày một ngày hai. Nhưng chúng ta có thể chọn cách phản ứng với nó. Phân biệt được đâu là bận thật để tạo giá trị, đâu là bận giả để trốn chạy, là bước đầu tiên của tự do. Không cần tuyên ngôn bỏ việc hay lên núi ở ẩn. Chỉ cần lần tới khi ai hỏi dạo này bận không, thử trả lời thật với lòng mình đang cố gắng bớt bận hơn. Hoặc đơn giản là cười và nói mình đang sống vừa đủ. Lắng nghe cơ thể không phải yếu đuối, đó là trí tuệ. Hôm nay dành 5 phút thôi, ngồi yên, hỏi vai xem có đang gồng lên không, hỏi hàm xem có đang nghiến chặt không, hỏi mắt xem có mỏi không. Nghe chúng thì thầm. Đôi khi câu trả lời từ những cơn đau mỏi của thân thể sáng rõ và chân thật hơn mọi lý lẽ từ đầu óc.